chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn về dòng máy khoan viên của Hitachi DS14DVF3. Thì đây là vỏ hộp của máy, và bây giờ mình sẽ mở hộp ra cho các bạn xem bên trong sạc, có 2 cục pin và một máy. Thì máy này nó đang thật pin là cách cho bạn coi được. Thì máy này sẽ có hai cặp bút cột khác nhau. Và đây là thực thể các bạn sẽ sử dụng nhanh và chậm. Các bạn thấy là